Xin chào các bạn. Hôm nay Tết gần đến rồi thì mình chuyển làm bánh tét này, gọi là bánh tét tro. Cách làm này bảo đảm các bạn sẽ có một cái bánh không bị dính lá, bánh trong màu vàng rực rỡ, bánh không còn bị tê lưỡi hay đắng và khỏi phải ngâm nếp qua đêm. Mùi thơm vừa phải, nóng thì dẻo, nguội thì nó giòn sực sực. Bạn nhìn xem thấy cái miếng bánh rất là đẹp phải không? Mình sẽ nấu với cái nồi Instant Pot, nhưng mà nếu mà các bạn nấu cái nồi thường thì cũng được. Mình chiếu kỹ lại những cái miếng bánh mình cắt ra. Đây là mình làm tất cả là 6 đòn bánh và chỉ lấy ra một đòn để cắt ra, các bạn dòm xem. Những cái hạt nếp tuy vẫn còn cái hình dạng nhưng mà nó trong veo luôn, tùy theo cái ánh sáng, tại vì ánh sáng này bạn nhìn chưa thấy rõ, chứ nó cắt ra là mình thấy luôn nhân nó. Nếp mình sẽ xài cái loại nếp dài, nếp nào cũng được, nhưng mà mình có nếp dài thì mình xài 1 kg, cùng có 5 cấp. Cái loại này là mình có cái nước tro này là light water này, mình đã xài đâu cũng cỡ 10 năm rồi. Mình sẽ xài là 60ml, tức là 4 muỗng canh. Nó hiệu Kunchun, gọi là light water. Mình đong 4 muỗng, mình bỏ trực tiếp vô. Nếp mình cũng khỏi cái cần vo trước gì, tại vì mình thấy không cần thiết thôi. Bây giờ vôi đây là cái loại vôi mình đã giới thiệu. Nếu mà các bạn đã từng là người xem kênh của mình thì các bạn biết mình đây là cái loại vôi để người ta làm dưa. Mình sẽ cho link các bạn mua ở tiệm thì rẻ hơn, mình mua online Amazon thì nó sẽ mắc hơn. Mình 5 cup thì mình xài 5 teaspoon vôi, mỗi teaspoon đó thì nặng cỡ 5 gram. Lần trước thì mình xài là 5 muỗng canh nước light water, nhưng mà lần này mình giảm xuống 4 muỗng canh. Mình sẽ đổ vô là 1 lít nước để mình ngâm. Hiện tại thì chỉ mới nửa lít thôi, nhưng mà lát nữa thì mình sẽ đổ tiếp vô nửa lít nữa, là tổng cộng là 1 lít để cho nó rút. Mình ngâm nó từ 4 tới 6 tiếng đồng hồ, tùy theo nhiệt độ. Mùa đông thì ngâm lâu hơn, mùa hè thì ngâm mau hơn, đó là tùy cái vùng các bạn sống. Bên cạnh đó thì mình cũng làm nhân. Tôi này là 600g, mình làm 2-3 thứ, thành ra cái công thức này mình chỉ xài là 300g đậu xanh. Mình sẽ ngâm nó cũng bằng với cái thời gian ngâm nếp thì 4 tới 6 tiếng, không cần ngâm qua đêm. Mình ngâm xong thì mình xả cho sạch rồi mình bỏ vô cái nồi Instant Pot này, mình nấu nó. Mình cho vô 1,5 cốc nước với là một nửa muỗng cà phê muối biển. Bạn thấy nếu mình đổ vô 1,5 cốc thì nước nó sẽ hơn cái mặt đậu xanh cỡ vài mm thôi. Mình nấu nồi Instant Pot này rất là nhanh tại vì mình là nấu số lượng nhiều, tuy là mình chỉ lấy ra 1/2 để làm nhân. Thì mình nấu đây, bữa nay mình tăng lên 1 phút, tức là 3 phút more. Mình chọn cái pin function đó, mình để ra tự nhiên đến khi nó rớt cái valve xuống thì thôi. Mình sẽ cho vô là 150g đường, rồi mình trộn nó, trộn cho đến khi mà, tại mình xài cái nồi Instant Pot này thì các bạn sẽ chuyển qua là saute. Saute thì giống như là nấu nồi thường thôi, các bạn có thể nấu trên bếp thường cũng được. Mình để nguyên cái nồi này chứ bỏ ra chảo thì mau khô hơn. Là khoảng đến khi nào bạn không cần biết thời gian, tùy theo bạn đánh nó, đến khi nào mà bạn rờ cái tay mà nó khô là được, nó không còn dính vô cái tay mình là ok rồi. Làm cái này thì mình không cần nhuyễn lắm, thành ra mình chỉ đánh đó là tự nó nát ra. Còn để nhuyễn thì các bạn xài máy mình đánh, hoặc là mình chà ra cái rây. Cái này không cần nhuyễn lắm, không cần mịn, nó chỉ cần nhuyễn ra thôi. Có nhiều khi gói bánh họ để nguyên hạt cũng được. Thì mình sẽ đem ra cái khay này, mình trang bằng nó ra, rồi mình
cắt nó ra làm 6 phần bằng nhau, rồi mình vo sơ sơ nó lại cho nó hơi tròn á. Cái chiều dài của mỗi cái khúc đó là cỡ 13 cm, tại vì cái đòn bánh của mình là 14-15 cm. Xong phần nhân rồi thì mình chuyển qua trở lại cái phần nếp. Sau khi ngâm được 5 tiếng đồng hồ rồi á thì mình bỏ ra, mình xả cái nước nó đi. Rồi bạn đừng có thò tay vô, ngày mình thò vô mình thấy cái tay mình nhớt nhớt á, bạn thấy nước nó đục ra, tại vì mình bỏ thẳng vô luôn. Thì bây giờ mình xả đó là 5-6 nước á, cứ xả hoài cho tới khi mà nước nó trong thôi. Thì đó, cái tay nhớt á, mình bóp cái hạt đậu á, xin lỗi, cái hạt nếp á, bạn thấy nó mềm ra là được. Mà khi mà bạn nếm, bạn lấy một hạt, bạn bỏ vô miệng, nếu mà bạn thấy cái đầu lưỡi mình nó tê tê á, và bạn nghe cái vị đắng á, bạn nếm bằng vị đắng á, thì các bạn có thể bỏ vô nước ngâm lại cỡ 1 tiếng hay 30 phút gì đó tùy. Rồi sau đó mình xả để ráo lại. Bây giờ mình chuyển qua phần lá. Thì lá mình sẽ xài 24 cái lá tre, và 6 lá chuối thì mình xài 6 miếng 25, 6 miếng 25 x 14 và 12 miếng 25 x 3 cm. Mấy cái này thì bạn để chậm lại. Lá thì các bạn, lá khô thì mình ngâm nước, còn lá lạnh, đông lạnh, lá rau chuối thì mình để mình xả đá. Rồi cái phần kế tiếp, cái phần này là chỉ optional thôi nha. Các bạn bỏ vô 50g nước, rồi bỏ vô một muối thì bắt buộc phải bỏ vô rồi. Còn nước á thì các bạn bỏ vô để mình xào, bởi vì mình thấy gói bằng lá tre, cái hạt nếp mà nó rờ mình gói không được, thành ra mình phải bỏ lên chảo, mình nấu sơ cho nó dính lại mình mới gói dễ. Nhưng mà cuối video mình sẽ nói lại cái phần đó, trời ơi đất hỡi lắm. Mình sẽ chia ra làm 6 phần bằng nhau, tại vì mình gói 6 đòn thì mình chia 6 làm phần bằng nhau. Mình có cái tật làm khó thì mình nói khó, nhưng mà khi mình nói khó, nhưng gặp những người mà họ khéo tay, họ thông minh hơn á, thì họ nói mình hù dọa rồi sao nói khó, chứ thực sự mình gói bằng lá tre nó khó lắm, nó cà trật cà dục rất lên rất xuống. Bây giờ mình cho vô cỡ khoảng từ 1 tới 2 muỗng canh dầu ăn. Đó, mình gói xong rồi mà nó khó quá mình phải bỏ vô dầu. Và khi mình bỏ dầu vô thì mình mới phát hiện ra, mình để 3 cái chấm sau là để mình nói sao bạn, quan trọng phải có dầu nha. Bây giờ qua phần gói bánh. Thì cái lá đầu tiên là 25 cm đó. Bạn thấy mình ghi trên đó là mình để cái sọc ngang phải không? Cái miếng thứ nhì là bạn để cái sọc đứng lên, tức là nó vertical, là để đứng lên. Nhưng mà trong này thì mình cũng để theo chiều. Nếu mà các bạn để theo một chiều như vậy dễ rách lá, bạn để ngược lại, cái tờ trong thì nó có thể nhỏ hơn. Rồi cái tiếp thì mình để 3 miếng cái lá tre, tại vì lá tre này là lá tre mình mua đụng cái bịch lá tre sao mà cái lá nhỏ vẫn rách tùm lum mà. Thành ra nếu mà bạn cái lá ngon thì chỉ cần 2 lá thôi, mình nó xài tới 3 lá. Mình múc nếp ra 1/6 cái nếp đó, mình múc ra thì mình trang nó ra cái hình chữ nhật. Hình chữ nhật khoảng là chiều ngang của nó là 20 cm, chiều cao là 14 cm, chiều cao của nó cũng là cái chiều cao của cái đòn bánh. Ra mình nhắm chừng bạn nhắm chừng thôi. Sau đó thì mình bỏ cái cục nhân lên. Cục nhân mình cũng làm 13 cm rồi, tròn tròn như vậy. Mình túm nó lên, mình cúng nó. Mình làm sao mà cho cái nhân nó nằm được ở giữa thì cái bánh mình đẹp. Nhưng mà trời ơi đất hỡi lắm bạn nghe. Nếu mà các bạn làm mà không có ấy trước cái nếp á, mình không có xào trước, đáng lẽ mình phải xào thêm nữa để cho nó dẻo ra hơn. Xào thêm nữa thì phải đổ thêm nước. Đó, tùy, nó có nhiều cái. Tại vì mình gói có cái lá. Tại sao mình bỏ cái lá tre vô trong là bởi vì mình không muốn cái màu lá chuối làm mất đẹp cái nếp của mình. Tại vì lá chuối lẫn ra màu xanh đen đen, còn cái màu lá tre của mình á, nó ra màu vàng ống. Mình cần có màu lá tre, mà gói không lá tre là gói không được.
Mình làm đây là mình chỉ lượt, các bạn mình bỏ cả chục cái video á, mình lượt qua mà những cái khúc bị hư á, thành ra bạn thấy cái chảo của mình nó nếp nó mất 2 đoạn á. Đó, mình cái lá thứ tư mình ụp lên ở phía trên rồi mình cụm nó. Bạn nhớ nghe, cái lá thứ nhì á, là bạn để ngược lại để đứng lên, cái sớ lá nó đứng lên. Còn bề trái bề phải không quan trọng, bởi vì mình dĩ nhiên là bề ngoài mình muốn lấy bề láng rồi, màu đậm hơn á, bề ngoài có lá chuối. Còn cái miếng thứ nhì ở phía trong bạn để cái bề nào cũng được, bởi vì mình đâu cần lấy màu. Thì cách gói là chung cho bánh tét thì cái nào cũng giống nhau hết, nhưng mà cái này nó khó hơn là tại vì mình lót cái miếng lá tre trong á, lạng quạng nó xịt ra. Với lại cái vì mục đích của mình là bữa hôm nay mình gói bằng lá tre mà gói không được, thành ra mình phải lấy lá chuối ra mình gói, cho nên lá chuối mình không có được đủ, mình chỉ còn một ít lá chuối, cho nên mình những cái gốc mà quấn đầu đồ mình thiếu lá, mình quấn không có đủ, cái có cái không. Nhưng mà miễn sao mình khi bạn gói bánh á, là bạn phải vận dụng, bạn coi vậy, nếu mà bạn thấy nó rách á thì bạn mới cho nó, bạn sắp xếp lá như thế nào để che cái rách đó lại. Bây giờ thì kỹ thuật gói thì mình cũng hai cái đầu đó, mình lấy cái chai hay cái ly, cái chiều ví dụ như mình gói cái đòn bánh là chiều đường kính của nó là 6 cm, thì mình lựa cái ly nào đường kính 5 cm mình nhét vô, mình thổ cái đầu nó xuống chặt cái đó đều như vậy thì cái bánh mình đẹp hơn. Mình cắt bớt cái, tại vì cái phần đuôi của lá tre nên nó cứng lắm, lạng quạng vô đâm lũng cái lá chuối luôn. Lúc đầu thì mình định gói hình tam giác, nhưng mà gói hình tam giác thì mình không biết cột dây như thế nào, suy nghĩ cả buổi không ra. Hình tam giác thì phải có tốn lá kéo từ trên xuống mới được, chứ còn bẻ đầu đó mà không có lá. Đó, bạn thấy không, mình chỉ bọc một cái lớp lá, còn có cái mà mình thấy nó tốt rồi mình chỉ không bọc lá luôn. Bây giờ thì mình cột dây thì cũng kỹ thuật cột dây 1 giây thôi, mỗi giây thì cỡ 1m4. Cái đòn này thì cũng chưa tới 1m4 đâu, nhưng mà mình chỉ cho thà dư còn hơn thiếu. Có nhiều khi cái sợi dây giữa mà mình cột hờ cũng không cần thiết nữa. Đó, xịt lên xịt xuống, tại vì thiếu lá đó, cái lá ngắn tiễn. Nhưng mà mình làm sao ra là cái nào cái nấy cũng ngon lành chứ không có bị hư. Bạn thấy không, thiếu đầu thiếu đuôi. Kỹ thuật mình là chỉ cầm 1 giây vậy đó. Hơi dư thành ra cái này mình quấn 2 lần. 1m4 là nó dư vậy đó. Bạn không cần riết nha, không có cần chặt lắm, tại vì mặc dù mình đã xào nếp rồi nhưng mà bạn không cần phải siết chặt lắm. Rồi, đây là 6 cái đòn bánh mình gói, cái có quấn dây, có cái không quấn dây. Bây giờ mình sẽ nấu bằng cái nồi, tại vì cái 6 đòn cũng lùn lùn và mình nấu thẳng, mình không có hấp, không cần kê kệ, cho nên cái đầu nó lùn xuống, mình chỉ nên không xài cái nồi 8 quạt, mình chỉ xài cái nồi 6 quạt thôi. Thì các bạn đổ nước sao cho nó lúc cái bánh, cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là nếu mà bạn không nấu slow cook thì mình nấu 5 giờ rồi mình để 1 giờ, mình không có vớt ra, mình tắt lửa rồi mình để 1 giờ ngâm trong cái hơi nóng đó. Còn nếu bạn nấu high pressure, tức là bạn nấu áp suất á, thì bạn để 1 tiếng rưỡi rồi cũng ngâm trong nước bao lâu đó như thế nào đó. Rồi nếu mà bạn nấu trên bếp á thì bạn nấu 3 tiếng đồng hồ, nước sôi riu hoài 3 tiếng. Sau khi nó chín rồi á, cái này mình để đêm đến sáng luôn, nó ngâm ở trong đó, bạn thấy nó để tới 2-3 tiếng đồng hồ ngâm. Sau khi 5 tiếng xong nó ngâm thấy 2-3 tiếng nữa đó. Thì sau khi mà mình nấu xong á thì mình vớt nó ra, mình để trên thau nước lạnh cho nó, mình rửa cái vỏ. Trong khi làm á thì mình tới cái chỗ này mình cũng nói thêm cho các bạn mà xài Instant Pot đó, cái vá này bạn thấy nó bán kèm theo á, nó chùi cái vành nó sạch đó, tại mình nấu nó sao ở sôi nó trào dơ, mình lấy đó, mình lấy miếng giấy, cái mình xài cái vái này, mình móc sạch trơn đó, mình chia sẻ bạn Cúc. Rồi bây giờ sau khi nguội rồi á thì mình lăn nó,
lăn nó cho nó chảy hết nước ra, rồi nó chảy ra thì mình lau, rồi cái đòn bánh ấy nhìn cho nó sạch sẽ. Bây giờ mình sẽ lột ra, bạn coi lột ra nó đẹp không? Rất là đẹp luôn đó. 4 miếng lá tre nằm ở phía trong, nó không có tiếp xúc gì. Chỗ nào mà hơi ló ló dính lá chuối vô thì chỗ đó nó đậm đậm á, nó có khe hở, cái màu lá chuối nó dính vô. Lúc đầu mình định để một cái miếng lót ở dưới tay nhưng mà dính quá đi, tại vì mới vừa nấu xong mà. Đó, bạn thấy không? Quá đẹp luôn. Màu, tại vì ánh sáng đó, mình để mình dơ là cái bóng đèn, mà nếu mà mình dơ cái bóng đèn ở phía sau á, bạn thấy trong veo luôn á, đẹp lắm. Rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị cắt ra cho các bạn xem ở phía trong nó. Lấy dây cước mình cắt. Bánh lúc đầu còn mới nấu thì nó dẻo vậy đó. Mình để nguội lại thì nó sẽ giòn. Không phải giòn mà giòn có kiểu như là gì vậy? Giòn này là mình ăn mình cảm thấy như dai giòn giống như là miếng vậy đó. Cái bún tàu á, gọi là chỗ mình gọi là bún tàu. Bạn thấy không? Cái hạt nếp nó trong veo luôn á. Giống như nấu bằng bột chứ không phải là nấu bằng hạt nếp. Đó, mình đã tìm được nguyên nhân, vô tình mà mình tìm được cái nguyên nhân mà không dính lá. Mấy lần trước á, bà mình chỉ cho cái cách làm bánh ú tro, cái dính lá người ta hỏi mình cũng bí tò luôn, mình cũng không biết trả lời sao. Thì bây giờ cái phần này là mình nói thêm các bạn. Lúc đầu á, thì mình định gói lá tre không, sau thì mình đem mình gói bằng giấy ở ngoài cũng không được, mình sợ nấu lâu thì bị nhũn giấy. Xong mình đổi qua plastic, thì cái plastic mình bọc giữa hai lớp, tức là mình bọc lá tre xong rồi xì lên xẹp xuống, cái mình phải bọc cái plastic để nó giữ lại, rồi mình phải bọc lá chuối, thì nấu xong nó sống xì như vậy đó. Bạn thấy á, cho nên không có bọc plastic được, hay là không giấy nhôm hay bất cứ thứ gì mà nó không có, bởi vì cái mà xài alkaline này á, bạn phải cho nó hấp thụ nước vô, nếu không á thì cái bánh mình sẽ nồng nặc và nó sẽ bị không có đủ mà cái nước thấm vô để cái nếp mình nó tan ra. Lẫn còn mặc dù nó trong, bạn thấy cái bánh hồi nãy nó trong, nhưng mà nó chỗ sống chỗ chín, chỗ nào mà nó có dính nước vô á, thì nó chín. Mình ăn thử cho các bạn coi, hấp dẫn tuyệt vời luôn á, thấy không? Cái này mà mình thấy người ta làm Tết chứ thực ra mình chưa bao giờ Tết ăn bánh tét tro này, nhưng mà thấy người ta làm mình cũng bắt chước mình làm bánh tét tro, nhưng mà mình làm theo cái cách của mình làm, không có bắt chước ai hết. Đó, các bạn nhìn xem một lần nữa, tuyệt không? Nó trong, thấy không? Cái này mình chiếu ánh sáng hơi ngược chút là bạn thấy cái phần ở trên nó trong veo nó trong lắm. Mình chụp bằng phone chứ không phải chụp bằng máy, thành ra dồn cũng không có được đẹp. Đây, mình bây giờ thì mình không có để thành phần nguyên liệu ở cái phần mô tả nữa, mình cho nó vô phần cuối video. Các bạn nào xem video thì có rất chi tiết. Như vậy cái video để làm cái bánh tét tro của mình tới đây là xong. Xin chúc các bạn một năm mới sức khỏe dồi dào, hạnh phúc. Chào tạm biệt, bye bye.